Chào anh em nhé. Thì hôm nay em có giao cho anh khách ở dưới Bình Thuận 3 cái mẫu bàn ăn nhé. Anh khách này thì anh đặt em một bàn rồi. Đó, thì bữa nay anh sẽ giới thiệu cho những cái anh em. Đấy, những cái mẫu bàn rất là đẹp. Kích thước ở đây là rộng 90, dài 2m6 nhá. Cái tấm này thì dài 2m1 này. Đó. Cái mẫu chân này là cũng là khách đặt luôn nha anh em. Đấy, mẫu chân này thì thường bên em không có làm, nhưng mà khách đặt thì bên em sẽ làm ha. Bàn thì dày 7 xăng. Đó, phủ màu rác nhá. Màu rác này nhìn cho cái vân nó đồng màu nha anh em. Đó, trên mặt bàn là đẹp không lỗi luôn. Đó, rất là đẹp nha. Anh em nào mà quan tâm đến những cái mẫu bàn như thế này thì có thể liên hệ phần thông tin của em trên tiểu sử ha, để em tư vấn và báo giá. Đó, bên em có ship toàn quốc nha anh em. Chào anh em.